Hey, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay Moneyholic sẽ mang đến cho các bạn câu chuyện về ngành công nghiệp tỷ đô cùng đôi giày golf đẹp nhất thế giới, Adidas Rebel Cross. Vào một buổi chiều tháng 9 ấm áp, sau khi giúp đội tuyển Hoa Kỳ giành chức vô địch President's Cup, Dustin Johnson lái chiếc BMW vào một không gian gác xép công nghiệp khổng lồ ở West Village, Manhattan. Bước ra khỏi xe trong tiếng nhạc dồn dập với dáng vẻ bóng bẩy trong bộ trang phục đa phong cách mới của Adidas, Dustin Johnson cho biết: "Đây là thứ mà tôi sẽ mặc khi tham gia một giải đấu, luyện tập ở nhà hoặc thậm chí đến phòng gym. Chúng có kiểu dáng bắt mắt mà tôi thực sự thích thú. Đặc biệt, nó rất linh hoạt và bạn có thể mặc cả bên trong và ngoài sân golf." Đó là bộ sưu tập trang phục và giày dép phi truyền thống lấy cảm hứng từ đô thị của Adidas mang tên Adi-Cross, mang đến nét thẩm mỹ sáng tạo, hiện đại, kết hợp với công nghệ tiềm ẩn, dựa trên ý tưởng rằng cuộc sống của một golfer không bao giờ bắt đầu và kết thúc chỉ ở trên golf course. Đó là thứ mà mình đang có trên tay, dòng giày golf thế hệ mới mang tên Rebel Cross, một sản phẩm của ngành công nghiệp tỷ đô, mẫu giày golf bằng da không đinh đẹp nhất mà bạn có thể tìm thấy trên thị trường hiện nay. Sự kết hợp đáng kinh ngạc giữa yếu tố thời trang, tính linh hoạt và hiệu suất cao mà chúng ta sẽ cùng tìm hiểu ngay sau đây. Như thường lệ, video này sẽ được chú thích nội dung trong phần mô tả để các bạn tiện theo dõi. Let's go! Theo báo cáo của công ty nghiên cứu thị trường danh tiếng Statista, năm 2024, doanh thu thị trường giày thể thao toàn cầu được ước tính trị giá 80,19 tỷ đô la, với thị trường giày golf ước đạt trên 9 tỷ đô la. Trong đó, thị trường Việt Nam, một khu vực quan trọng, nơi sản xuất hầu hết các nhãn hiệu giày thể thao nổi tiếng toàn cầu, giữ một phần khiêm tốn 0,57 tỷ đô la. Để giành miếng bánh thị phần khổng lồ nêu trên, Adidas, nhà sản xuất trang phục thể thao lớn thứ hai thế giới, với gần 50 nhà máy sản xuất ở Việt Nam, đã chi ra ít nhất 100 triệu đô la mỗi năm trong hơn một thập kỷ vừa qua cho công tác nghiên cứu và phát triển sản phẩm. Số tiền khổng lồ này mang lại cho người tiêu dùng nói chung và các golfer nói riêng những gì? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu trên đôi giày Rebel Cross bên trong chiếc hộp đang xuất hiện dưới đây. Đây rồi, đôi giày. Adidas cho biết Rebel Cross được lấy cảm hứng từ mẫu giày ZG21. Còn các chuyên gia khi nghiên cứu về đôi giày này đã có một phát hiện thú vị hơn nhiều. Họ cho rằng nó được chế tạo bằng cách sử dụng mẫu giày Easy Last, thương hiệu sneaker có ảnh hưởng nhất mọi thời đại, kết hợp giữa Adidas và rapper người Mỹ Kanye West, nổi tiếng với cảm giác đi cực kỳ thoải mái trên chân. Mọi người thậm chí không thể tìm được thông tin này trên trang chủ của Adidas. Mình đã thử liên hệ với Adidas Việt Nam để hỏi về nội dung này, nhưng họ không khẳng định hay phủ nhận. Điều này cũng dễ hiểu bởi Kanye West đã từng chỉ trích Adidas copy những thiết kế của Yeezy và đưa lên dòng dép Adelaide. Sự rạn nứt trong mối quan hệ cùng với những phát ngôn bài do thái của Kanye West là giọt nước tràn ly dẫn đến sự chấm dứt hợp tác giữa hai bên vào năm 2022. Forbes ước tính thương vụ hợp tác này đã mang về cho Kanye West, người đã chính thức đổi tên thành Ye năm 2021, 1,4 tỷ đô la, trên 2 tỷ đô la tổng tài sản của rapper này. Nói cách khác, thương vụ hợp tác này đã hiện thực hóa tham vọng trở thành tỷ phú đô la của Kanye West. Mình đặc biệt yêu thích cách mà Adidas pha trộn các yếu tố cổ điển và đương đại trên đôi giày Rebel Cross. Phần lớn chất liệu thân giày được làm bằng da với nhiều lựa chọn màu sắc. Ở đây mình có phiên bản màu đen cùng dây buộc quen thuộc trên những đôi giày golf truyền thống, trong khi phần đế không gai được chế tạo bằng chất liệu công nghiệp hiện đại. Xen kẽ với đó là các bộ phận hỗ trợ gót và bàn chân, gia tăng sự ổn định cho golfer, hàm chứa nhiều công nghệ mà chúng ta sẽ đi sâu hơn ở phần tiếp theo. Đôi giày này phá vỡ mọi khuôn mẫu của những đôi giày golf trên thị trường với thiết kế kiểu dáng đẹp và tiến bộ. Đúng như cái tên Rebel Cross, sự giao thoa có phần táo bạo, nổi loạn của nó. Điều này cho phép bạn mang được đôi giày này ở bất cứ đâu. Trong khi phong cách và tính linh hoạt là trọng tâm cho khái niệm thiết kế, hiệu suất vẫn là điều cần thiết. Như lời của Mason Dennison, giám đốc giày dép toàn cầu tại Adidas Golf cho biết: "Giống như bất kỳ ai khác khi nói đến phong cách, người chơi golf muốn có cơ hội thể hiện bản thân, và một trong những cách họ có thể làm điều đó là thông qua đôi giày của họ. Với Rebel Cross, người chơi golf sẽ có được phong cách thời trang và chức năng nâng cao mà họ sẽ vô cùng ấn tượng, không chỉ khi đeo chúng mà cả khi họ trình diễn trên sân golf."
Adidas đã chi hàng tỷ đô la trong những năm gần đây cho việc nghiên cứu, phát triển và luôn ưu ái sử dụng công nghệ cũng như vật liệu tiên tiến nhất trên những sản phẩm cao cấp của họ. Nhờ vậy, các golfer đã có một đôi giày Rebel Cross tràn ngập công nghệ. Cụ thể, thân giày được làm từ da cật hay còn gọi là da nguyên hạt, là lớp da có kết cấu tốt nhất, bền nhất, đắt nhất, thường được sử dụng để thuộc lên các loại da cao cấp, có bề mặt tự nhiên kết hợp với microfiber, với 25% thân giày làm từ chất liệu có chứa tối thiểu 50% thành phần tái chế. Tấm lót giày của hãng Off The Line danh tiếng. Công nghệ Boost và lớp đệm Blind Strike được kết hợp trong phần đế giữa của đôi giày. Công nghệ AdiWear không gai và công nghệ Gripmore sử dụng cho phần đế ngoài. Chi tiết hơn về phần upper, thân trên của đôi giày. Nhìn từ phía trên xuống, bạn sẽ thấy các mảnh ghép vật liệu và cách thiết kế bất đối xứng thường thấy trên các dòng giày thể thao dành cho vận động viên của Adidas trong những năm gần đây. Điều này không chỉ thể hiện phong cách thiết kế thời trang phi truyền thống mà còn đảm bảo yếu tố công thái học, phù hợp với cấu tạo của mu bàn chân, cao về phía bên trong, dốc phía bên ngoài. Điều này giúp gia tăng sự ổn định cho bàn chân khi tập luyện và thi đấu. Nhìn từ bên cạnh, không thể phủ nhận rằng đôi giày này trông quá tuyệt vời. Bạn hãy nhìn cách mà Adidas liên kết phần da mũi giày với phần lưỡi gà và dây buộc, tạo thành một G nhẹ phù hợp với độ cong của mu bàn chân, kết hợp với phần đế phẳng tạo nên hình dáng độc đáo của đôi giày. Ở góc độ quan điểm cá nhân, mình thích sử dụng những đôi giày có đế phẳng và thiết kế phần mũi không quá cong. Theo một nghiên cứu được công bố năm 2020 của nhà sinh vật học tiến hóa Daniel Lieberman của Harvard, việc sử dụng những đôi giày có phần mũi cong lên trong thời gian dài có mối liên hệ tiềm tàng khiến con người dễ mắc các bệnh lý như viêm gan bàn chân, một tình trạng viêm phổ biến, khó chữa và gây đau đớn, liên quan đến giải mô cơ nối giữa xương gót chân và các ngón chân. Ngoài da cao cấp, phần thân giày còn có sự kết hợp của microfiber, một loại vật liệu dệt kim tổng hợp với công nghệ chống thấm nước, hiện diện ở phần lưỡi gà được may liền với lót trong của thân giày. Trên lưỡi gà có một miếng da được thêu logo 3 sọc chéo. Adidas cho biết 25% phần thân trên bao gồm ít nhất 50% vật liệu tái chế. Họ là thương hiệu thời trang dẫn đầu trong việc phát triển bền vững khi đưa vật liệu tái chế vào các sản phẩm, tạo nên xu hướng cho các nhà sản xuất giày hiện nay. Để phù hợp hơn với đặc tính cổ điển của đôi giày, Adidas sử dụng dây buộc truyền thống thay vì công nghệ BOA trên những đôi giày golf hiện đại. Lỗ buộc dây được sắp xếp sole giúp cung cấp sự hỗ trợ nhiều hơn ở phần giữa bàn chân. Điều này rất quan trọng ở các đôi giày golf. Một đặc điểm nữa thể hiện sự tinh tế trong thiết kế của Adidas. Rebel Cross cũng được thiết kế lỗ khóa dây. Mọi người có thể thắt vòng khóa dây ra ngoài hoặc vào bên trong như mình đang thắt ở đây để chống tuột dây giày khi sử dụng. Bịt đầu dây được hãng in biểu tượng Par 3 tương tự như phần lót giày. Chi tiết hơn về phần insole lót trong của đôi giày. Rebel Cross sử dụng lớp đế lót bên trong của Ortholite với tính năng kháng khuẩn và hút ẩm. Lót giày bên trái được in dòng chữ End Plastic Waste, thể hiện mục tiêu chấm dứt rác thải nhựa của Adidas, cùng hình quả bóng golf có số 3 biểu tượng cho Par 3. Còn lót giày bên phải in biểu tượng công nghệ Boost cùng logo Adi Cross như các bạn có thể thấy trên hình. Kết hợp thành phần tái chế vào một số mẫu giày golf là một phần trong sáng kiến bền vững Bright Green của Adidas nhằm chấm dứt việc sử dụng polyester nguyên chất trong các thành phần của mình vào năm 2024. Về phần midsole, đế giữa của đôi giày, Adidas lấy cảm hứng từ mẫu giày ZG21 của mình trong việc tạo ra đế giữa kết hợp giữa đế Boost và lớp đệm Blind Strike, hai công nghệ chỉ xuất hiện trên những đôi giày cao cấp của hãng, mang lại sự tối ưu giữa khả năng thu hồi năng lượng và giảm trọng lượng của đôi giày cho golfer khi di chuyển qua 18 hố gôn. Boost là lớp đệm tiện nghi cao cấp của Adidas, được tạo ra bằng cách mở rộng các hạt polyethylene nhiệt dẻo để tạo thành các tế bào kín xung quanh các túi không khí nhỏ.
Lightstrike là một công nghệ đế giữ siêu nhẹ được thiết kế để mang lại sự năng động và khả năng nâng đỡ vượt trội cho các vận động viên. Chi tiết hơn về outsole, phần đế ngoài hết sức đặc biệt của đôi giày Rebel Cross. Với xu hướng giày golf không gai ngày càng trở nên phổ biến hiện nay, Adidas đã mang thiết kế đương đại này lên Rebel Cross với việc sử dụng công nghệ Grip More ở bàn chân trước, cung cấp lực kéo tối đa, trong khi công nghệ Adiwear với chất liệu chống mài mòn được Adidas sử dụng ở phần đế sau giúp người chơi golf có được sự kết hợp tuyệt vời giữa độ bền và tính linh hoạt cũng như hiệu suất cao. Đế của các đôi giày golf có gai truyền thống cần có giá đỡ để bắt vít đinh giày lên. Còn với đế giày không gai của Adidas, Gripmore được tiêm trực tiếp lên một lớp thảm lưới nhẹ bao gồm hàng trăm micro spikes để tăng lực kéo và sự ổn định. Trên Rebel Cross, công nghệ Gripmore còn được cải tiến, khắc phục được những nhược điểm dễ bám đất và cát của thế hệ trước do đặc điểm cấu tạo gồm nhiều gai nhỏ, kích thước khác nhau. Như mọi người có thể thấy, thảm lưới đã được thiết kế lại, thưa hơn nhưng vẫn đảm bảo sự liên kết chắc chắn với đế ngoài. Và thành phần được cho là mang tính biểu tượng nhất của công nghệ Gripmore, đó là sự hiện diện của các vấu TPU phía dưới, phân bổ lực kéo tối đa trên toàn bộ đế giày. Phần đế ngoài của một đôi giày là bộ phận rất quan trọng nhưng lại thường bị các golfer coi nhẹ khi lựa chọn đôi giày cho mình. Sẽ không có điều gì để nói nếu bạn chọn một đôi giày có gai truyền thống. Nó mang lại độ bám tuyệt vời nhưng cũng có những nhược điểm. Ví dụ, khi chơi 18 hố gôn, bạn sẽ không thể tránh khỏi việc di chuyển ở các địa hình khác nhau, trong đó có cả đường bê tông. Việc sử dụng những đôi giày có gai dễ xảy ra khả năng trơn trượt, gãy gai hay vấp ngã. Những đôi giày không gai ngày càng phổ biến là có lý do của nó. Tuy nhiên, việc lựa chọn một đôi giày không gai rất dễ gặp phải sai lầm. Đây là trải nghiệm thực tế của mình khi sử dụng đôi Nike Air Max 270G với hình ảnh phần đế như các bạn có thể quan sát trên video. Khi dùng thử trên thảm cỏ nhân tạo hay chơi trên sân trong điều kiện bình thường, nó rất chắc chắn. Vấn đề chỉ thực sự phát sinh khi mình chơi trong một buổi sáng sớm, liên tục bị trượt chân ở tee box. Mình phát hiện ra rằng sân họ mới phun nước tưới cỏ, và do vào buổi sáng sớm nên mặt cỏ còn ướt chưa kịp khô. Nguyên nhân chính gây trượt chân là cách thiết kế rãnh gai theo một chiều của đôi giày này. Cụ thể ở đây là các rãnh gai nằm ngang. Khi bạn thực hiện cú đánh, chuyển động của bàn chân là chuyển động xoắn. Việc thiết kế rãnh gai của đôi Air Max này khiến chân mình bị trượt ngang. Mình có trao đổi vấn đề này với một số người bạn đang sử dụng một số mẫu giày khác có thiết kế đế rãnh gai ngang hoặc dọc, đều gặp vấn đề tương tự như vậy. Vì thế, những kiểu đế này bạn nên tránh khi lựa chọn đôi giày không gai cho mình. Mọi người có thể quan sát cách mà công nghệ Gripmore của Adidas khắc phục được những nhược điểm của các loại đế nêu trên như thế nào. Điểm nổi bật thực sự là khu vực có nền màu cam, nơi cung cấp rất nhiều lực kéo cho chuyển động xoắn của bàn chân. Ở đây có rất nhiều vấu TPU được sắp xếp so le với hình dạng khác nhau, được định hình theo các hướng khác nhau, có nhiều góc, nhiều mặt, cũng như các rãnh chéo cắt qua những vấu đó. Điều này sẽ mang lại cho các bạn sức bám tuyệt vời, bất kể áp lực lên dốc, xuống dốc, bên cạnh đồi hay là bất kể phong cách swing nào mà bạn chơi, điểm handicap cao hay thấp. Nó luôn khóa chân bạn trong những khu vực quan trọng. Có câu là swing sắc không bằng chắc giày. Một đôi giày phù hợp không những là gốc rễ để xuất phát ra những cú đánh chất lượng, mà còn giúp bạn giảm thiểu nguy cơ chấn thương khi tập luyện cũng như thi đấu. Một đặc điểm nữa mà mình rất thích ở đôi giày này, đấy là các bộ phận hỗ trợ ổn định. Bên cạnh việc sắp xếp so le lỗ buộc dây giúp cung cấp sự hỗ trợ nhiều hơn ở phần giữa bàn chân thuộc phần upper của đôi giày, thì Rebel Cross còn có một sự bổ sung tinh tế, đấy là phần nẹp gót chân TPU 2 lớp, đen ở trên, nhựa trong ở dưới, cung cấp một sự ổn định tuyệt vời cho bàn chân. Sau khi thử nghiệm qua một số vòng và đeo nó khỏi sân thì mình cảm thấy đôi giày này mang lại độ bám tuyệt vời, có sự thoải mái tối đa. Phần lưỡi gà có giãn bên trong phía dưới dây buộc làm tăng xem thử thoải mái. Còn phần kẹp hỗ trợ gót chân thì rất ổn định. Công nghệ Gripmore hoạt động hiệu quả vì nó siêu bám,
Mặc dù đây chỉ là một đôi giày không gai, mình đã đứng thử ở những khu vực dốc 45 độ, trong hố cát hay là trên mặt cỏ ướt thì đôi giày này vẫn cực kỳ chắc chắn, không có biểu hiện trơn trượt. Phần thân bên ngoài đôi giày là hỗn hợp của da nguyên hạt và vi sợi siêu nhỏ có phủ lớp chống thấm. Vì vậy đôi giày này hoàn toàn có thể giữ cho chân bạn khô ráo trong điều kiện ẩm ướt tiêu chuẩn. Ngoài ra thì Adidas cũng cung cấp chế độ bảo hành 1 năm cho khả năng chống nước của đôi giày. Vì vậy bạn hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng. Là một sản phẩm trong bộ sưu tập Adicross, có nghĩa là đôi giày này hoàn toàn phù hợp với mọi loại trang phục và hầu hết các điều kiện sử dụng. Đôi giày không chỉ phục vụ mọi người khi thi đấu trong các vòng giao lưu hay tập luyện, mà sau đó các bạn có thể mang thẳng nó vào bar hay là clubhouse. Vậy câu hỏi đặt ra là mọi người có thể mang đôi giày này hàng ngày tương tự những đôi giày thể thao thời trang có được không? Thì câu trả lời là hoàn toàn được. Đúng vậy. Do được thiết kế theo phong cách thời trang hiện đại, Rebel Cross không chỉ được dùng trong những trận golf đỉnh cao, mà bạn cũng có thể đi trong những buổi đi chơi, đi dã ngoại hay thậm chí đi làm cũng đều toát lên được vẻ trẻ trung, năng động, lịch sự. Hiện nay thì các mẫu giày Adicross không chỉ được những người chơi golf mà những anh em tham gia những bộ môn thể thao khác cũng rất ưa chuộng những mẫu mã của thương hiệu này. Sở dĩ như vậy bởi vì Rebel Cross hội tụ đầy đủ những đặc điểm của một đôi giày golf phù hợp để sử dụng hàng ngày. Thứ nhất, nó là một đôi giày không có gai. Thứ hai là một đôi giày mang lại cảm giác cực kỳ thoải mái khi mang. Thứ ba là màu sắc của nó phù hợp với đa dạng các loại trang phục. Và cuối cùng, phong cách thời trang như thế nào hoàn toàn phụ thuộc ở bạn. Với bất kỳ sản phẩm nào cũng vậy, không chỉ có toàn ưu điểm. Có 2 điểm mình không thích và 1 điểm mình cảm thấy hạn chế ở đôi giày này. Nhược điểm thứ nhất, đấy là mũi giày được làm bằng da cao cấp nhưng lại dễ xuất hiện nếp nhăn, nếp gấp sau một vài lần sử dụng, như các bạn có thể thấy ở trên hình. Nhược điểm thứ hai là phần nẹp TPU bên ngoài thực tế là màu vàng, ngả vàng chứ không phải là nhựa trong như trên hình ảnh quảng cáo. Một điểm mà mình cho là sự hạn chế của đôi giày này liên quan đến mức giá bán lẻ đề xuất. 175 đô có lẽ không cao so với những giá trị của đôi giày mang lại. Nhưng nếu xem xét ở góc độ người tiêu dùng, mọi người có thể cân nhắc trả thêm một chút để sở hữu những mẫu giày cao cấp hơn. Đơn cử là người anh em cùng nhà Adidas Tour 360. Liên quan đến việc chọn kích cỡ giày, đối với dòng Rebel Cross là dòng true to size, nghĩa là bạn có thể chọn đúng size thông thường đối với những đôi giày mà các bạn đang đi. Tuy nhiên, đây là một dòng giày phục vụ hoạt động thể thao. Thế thì theo nguyên tắc, bạn nên chọn tăng từ 0,5 đến 1 size. Đối với Rebel Cross, tôi chọn tăng 1/2 size và cảm giác đi vô cùng vừa vặn và thoải mái. Liên quan đến vấn đề chăm sóc giày, những đôi giày làm bằng da rất dễ bám bẩn và dễ nhăn ở phần mũi phía trên gót chân. Đặc biệt nếu bạn lựa chọn những phiên bản màu trắng, màu sáng. Mọi người có thể khắc phục điều này bằng cách giữ chúng trong cây giày Suchi và làm sạch chúng sau mỗi vòng đấu. Sau khi vệ sinh và trước khi sử dụng, bạn nên xịt lên 2 lớp bảo vệ nano mỗi lần cách nhau 30 phút. Sử dụng các dung dịch bảo vệ có nguồn gốc tự nhiên, không chứa thành phần hóa học gây hại cho da giày và sức khỏe của người sử dụng. Như mình có ở đây là dòng Sneaky Lab có nguồn gốc từ Nam Phi, nhằm bảo vệ đôi giày khỏi các vết bẩn, các tác động của thời tiết và đơn giản hơn cho các bạn trong việc lau chùi sau khi sử dụng. Giày chơi golf cao cấp, đặc biệt là những đôi giày được làm bằng 100% da, nên được bảo quản trong môi trường được kiểm soát nhiệt độ để tăng tuổi thọ. Đặc biệt, tránh việc để trong cốp xe máy hay cốp ô tô.
trong điều kiện nắng nóng. Có thể nói đôi giày này là một chiếc crossover đỉnh cao, đưa hiệu suất và tính linh hoạt lên một cấp độ hoàn toàn mới. Adidas đã tìm thấy sự kết hợp tuyệt vời để mang lại cảm giác nhẹ nhàng đáng kinh ngạc với sự thoải mái mà người chơi golf mong đợi trong suốt vòng đấu. Sau đây là lý do bạn nên mua đôi giày này. Thứ nhất là nó rất đẹp. Thứ hai là cảm giác đi cực kỳ thoải mái. Thứ ba là độ bám tuyệt vời với nhiều công nghệ hỗ trợ. Những nhược điểm của đôi giày này: thứ nhất, phần da mũi giày dễ nhăn và để lại các nếp gấp. Thứ hai, giá bán lẻ đề xuất tiệm cận với dòng Tour 360S. Vì vậy, một số người có thể muốn trả thêm một chút để được sở hữu đôi giày cao cấp nhất của hãng. Nhìn chung, đây là một sản phẩm chất lượng hàng đầu và sẽ được rất nhiều golfer yêu thích. Nó là đối thủ xứng tầm với những đôi giày golf không gai tốt nhất trên thị trường hiện nay và xứng đáng có một chỗ trong tủ giày của bạn.